Dao găm đầu mà chẳng hầu thần chết. Đó chính xác là câu nói mô tả cho phần kết ảo ma Canada mà Chapter 1135 mang lại. Với tựa đề Chén rượu tình bạn, cái tên nồng nặc mùi cồn này như gợi ý về màn ăn nhậu bét tè lè nhè của băng tứ hoàng mới nổi và dàn bợm nhậu siêu to khổng lồ đến từ Elbaf. Tất cả được gói gọn trong 12 trang truyện, với những khung tranh cuối là liên tiếp 4 trang đôi vô cùng hoành tráng. Nhớ xem hết video để chiêm ngưỡng giao diện của một trong những bậc thầy sống dài nhất bộ truyện nhé. Sau một chapter gián đoạn, chuyến hành trình của Yamato đã được quay trở lại. Và ở Vol 21 này, một sự bất ngờ đã xảy ra khi chưa cần đến pha vung chùy nào từ Yamato. Tama đã có thể tự mình thoát ra khỏi sự kiểm soát của Hold'em. Dù chưa đạt cảnh giới hắc lào đoạn hồn như người anh buộc Luffy, Kunoichi Nhi này vẫn đủ sức tung tuyệt chiêu hồi mã đạp với đôi tông lào chưa được buff haki của mình. Tuy nhiên, với sức công phá có phần hạn chế, khả năng cao Hold'em sẽ phản đòn trong trang bìa tới, và đó sẽ là thời điểm phù hợp để Tama biến tên nửa người nửa thú này thành một trong những con pets dưới trướng của mình. Bước vào diễn biến chính của chapter, chúng ta được giới thiệu về vị thủ thư của toàn bộ thư viện, chính là chú cú với cái tên Biblo, một loài chim mà nếu tồn tại trong thế giới thực thì nhiều khả năng đến cọng lông cũng bị đem đi ngâm rượu bởi cái tuổi thọ có thể gọi là thành tinh của mình. Không những đã tồn tại suốt nhiều thế kỷ, Biblo còn có khả năng biến mọi cuốn sách được đưa vào lãnh thổ của nó trở nên lớn hơn. Và Lilith cho biết rằng có thể con cú đã ăn trái Iku no Mi và trở thành cú tăng trưởng. Nhưng có một lưu ý ở đây là Biblo chỉ có thể phóng to hay nâng cấp những vật thể vô cơ hoặc vô tri vô giác. Một trong số đó như đã thấy là những cuốn sách được mang vào phạm vi sức mạnh của nó. Đây có thể nói là một khả năng vô cùng cần thiết trong vùng đất của những người khổng lồ. Bởi những màn chém gió từ Morgan không thể thông qua những con chim đưa báo để tới những quốc gia không liên kết với chính phủ. Elbaf cũng không phải ngoại lệ. Vậy nên những ngư dân ghé qua đây thường cho họ những tờ báo mini này và chúng được đưa đến thư viện, nơi nó trở nên lớn hơn để họ có thể đọc. Với thông tin này, nhiều khả năng chính những ngư dân được nhắc tới bên trên là những người mà chúng ta được gặp trong cái lồng ở lâu đài của tên Weeble Road. Quá là su cà na cho họ khi tự dưng biến thành người đưa thư bất đắc dĩ, rồi lại bị tên điên này tóm cổ về làm hàng trưng bày. Cuối cùng hẹo luôn trong đây. Rhodes xứng đáng được cho thêm gậy vào đầu ở những chapter tiếp theo. Tiếp đó, cảnh chuyển sang Walrus Academy, nơi Luffy đang dùng xích đu để cho những đứa trẻ khổng lồ trải nghiệm cảm giác chơi tàu lượn siêu tốc. Tuy là phiên bản chạy bằng cơm, nhưng với cái máu điên trong người, Luffy đẩy cho chiếc xích đu bay muốn thẳng lên sao hỏa. Và tất nhiên bọn trẻ trâu sợ vãi cả da quần vì cái tốc độ có phần bàn thờ này. Thật may cho chúng, ở đây có sự hiện diện của Nami, vị tổ sư bà của Luffy. Cô nàng đã vã cho vị tân tứ hoàng một trận thừa sống thiếu chết, ngay cả Usopp cũng ăn đấm vạ lây. Và chỉ có thể minh oan rằng anh đang cố ngừng Luffy lại, trong trạng thái khuôn mặt biến dạng sau đòn vô ảnh cước đến từ chỉ đại, để rồi tạo nên khung tranh vô cùng hài hước và quen thuộc khi cả hai quỳ gối trước sư tử cái Nami. Tương tự như hình ảnh mấy khứa trẻ trâu quỳ gối trước cô bé dễ thương với hàm răng cửa đã bay màu trong chapter trước. Quả là gợi ý đầy thú vị đến từ Oda về sự ghê gớm của những con quái vật ba đầu trong thế giới One Piece. Sau khi được giải cứu bởi Nami, mấy khứa răng tập nhí này nhảy vào ngực Gert và khóc. Luffy tức giận với chúng vì đó không phải là cách mà một chiến binh nên hành xử. Sanji cố gắng khuyên Luffy, anh cho rằng trẻ em Elbaf hiền lành và tốt bụng. Nhưng chưa kịp dứt câu thì anh tôi va ngay vào bàn mặt biến thái của chúng. Nói chang như khứa Momo khi cọ mặt vào ngực Nami và Robin. Anh ba cay ra mặt rồi quát trong uất ức và ghen tị. Bộ đây là tập tính toàn cầu của lũ con nít ranh chúng bay à? Lũ trẻ thối. Quá cay cho vị trí của Sanji nói riêng và cánh mày râu của bộ truyện nói chung. Hy vọng mấy khứa trẻ trâu này sẽ nhận được một bài học đích đáng trong tương lai sau hành động có phần kích động đấm của mình. Nhìn thấy lũ con nít bá giờ chỉ biết mơ gái đẹp. Đúng. Luffy tỏ ra vô cùng buồn bã, nhưng Usopp nói với cậu rằng không thể làm gì vì Elbaf giờ đây đã trở nên hòa bình. Bỗng nhiên, Colon, đứa trẻ khổng lồ mà Shanks đã trò chuyện ở quán bar, tấn công Luffy. Thanh gỗ của cu cậu bị vỡ khi thậm chí chưa chạm vào người Luffy. Khả năng cao cu lù đã thấy trước được đòn tấn công và dùng haki bá vương để đỡ đòn. Cảnh giới đao thương bất nhập của một tứ hoàng là đây. Luffy đang dần hoàn thiện tất cả các khả năng của mình để xứng đáng với danh hiệu một trong số những vị vua của biển cả. Sau màn đỡ đòn mà không cần đến một cọng lông vô cùng ngầu lòi của mình, Luffy nhảy lên đấm Colon bằng Gear Third Elephant Gun, nhưng cậu nhóc đã né được. Usopp mắng Luffy. Sao đấm con nít mà khét thế? Và Luffy đáp. Nhưng nó đâu có trúng thằng nhóc. Những cô bé khổng lồ nói Luffy thật đáng sợ và chúng ghét bạo lực. Colon ấn tượng với Luffy. Luffy cho rằng Colon là một đứa trẻ gan dạ. Colon trong sự khâm phục nói. Quả nhiên là một hoàng đế. Những cô bé khổng lồ chuyển sang hét vào mặt Colon. Chúng cho rằng cậu nhóc bạo lực và rất ghét cậu vì điều đó. Có thể thấy trình độ haki của cậu nhóc này không phải dạng xoàng khi đủ khả năng né đòn của một tứ hoàng. Dù biết có thể Luffy phần nào đã nương tay, nhưng tốc độ đòn đánh vẫn là rất cao. Và điều này hoàn toàn dễ hiểu. Ripley mắng Colon một trận, nhưng rồi lại khen ngợi cậu vì đã dám ra đòn. Thậm chí còn nhận xét nó khá tốt. Colon tiết lộ rằng họ là mẹ con. Hơn nữa, cha chú nhóc là một con người và là một cựu hải tặc. Cậu con gái sẽ không thua các chiến binh của Elbaf. Ripley cho biết thêm rằng chồng mình trẻ hơn cô ấy và không muốn là người duy nhất già đi, vì vậy ông ấy không cưới Ripley. Dù thế, cô ấy vẫn xem mình là người vợ trên danh nghĩa của người đàn ông này. Ở đây là vợ nhưng không kết hôn chính thức. Điều này cũng dễ hiểu khi tuổi thọ của một con người trong One Piece thấp hơn rất nhiều so với tộc người khổng lồ. Không rõ danh tính của vị cao thủ được Ripley xem như chồng này là ai nhỉ?
Chắc chắn đây không thể là một kẻ tầm thường. Cứ nhìn khoảng cách về kích thước giữa một người bình thường và một người khổng lồ là sẽ hiểu. Hy vọng không nhận được cú lừa nào đó từ Oda và cũng mong ông sớm giải thích cái bí ẩn ảo ma này để anh em độc giả bớt tốn mana cho sự tưởng tượng của mình. Sau đó, Luffy cùng mọi người di chuyển về lại thư viện cũ. Lúc này Robin, Lilith, Chopper và Bonnie muốn ở lại thư viện. Luffy nói họ sẽ đi trước đến bữa tiệc vì bụng cậu đang đánh trống kêu oan. Frankie nói về việc hòn đảo này chính là cây kho báu Adam. Sau nói rằng trong nhiều cuốn sách, cây kho báu Adam có thể được tìm thấy khắp nơi trên thế giới, nhưng tuổi thọ của cây ở đây là lâu đời nhất. Vậy là cây ở đảo người cá hoàn toàn có thể có bà con họ hàng với loại cây huyền thoại này. Điều đó chứng tỏ không hẳn gỗ mà Frankie mua để chế tạo Sunny phải là từ Elbaf. Chắc chúng ta cũng sẽ sớm được Oda hé lộ điều này thôi. Tiếp tục cuộc hội thoại. Lúc này, Gert yêu cầu họ một ân huệ, đó là mặc những bộ đồ mới do cô ấy làm. Brooke, Frankie, Jinbei và Robin bây giờ mặc cùng loại trang phục như Luffy và những người khác. Gert nói sở thích của cô là may đồ cho con người và cô rất vui mừng và biết ơn vì họ đã thử đồ. Có vẻ như Luffy và các thành viên ban đầu của băng mũ rơm đến Elbaf vẫn chưa cởi đống đồ mà tên Weebu thay cho. Và nhìn vào trang phục mới thay của các thành viên còn lại, có thể nói là khả năng may đồ của tên Weebu là không đến nỗi tệ nếu quả thực hắn tự may chúng. Còn không thì lại mọc thêm một tội mới là thó đồ của Gert, xứng đáng tiếp tục ăn thêm vài gậy nữa từ cô nàng. Cảnh chuyển sang lâu đài Orust, gần khu vực Western Village của Elbaf, nơi hai người bí ẩn đã hạ cánh trong chapter trước. Có hai người khổng lồ tiến tới hỏi họ làm thế nào mà vào được đây và liệu họ có phải là thành viên của băng mũ rơm không. Người phụ nữ trả lời rằng đang tìm một kẻ tên Loki. Những người khổng lồ tiếp tục hỏi tại sao họ lại tìm một tên tội phạm như hắn. Người phụ nữ bí ẩn gọi Loki là mầm móng quỷ dữ của Elbaf và kiên quyết hỏi về nơi Loki ở, nhưng hai người khổng lồ nói họ không thể trả lời. Có vẻ như kẻ giống Shanks cùng cô gái đi cùng không thực sự nắm được nơi Loki bị xích. Có khi nào chính Shanks đã nhốt Loki để bảo vệ vị hoàng tử này trước thế lực của chính phủ sau khi Imu đã âm thầm sát hại Harald, tương tự phương pháp đã làm với Saturn. Chúng ta chưa thể chắc chắn rằng Imu chỉ có thể lấy đi mạng sống của những ngũ lão tinh, vậy nên viễn cảnh hắn làm điều này với vị vua của Elbaf là hoàn toàn có thể xảy ra. Và chính vì màn ám sát bí ẩn đó, chẳng ai có thể biết kẻ đã thực hiện nó. Để rồi Loki đã chẳng may bị xem là thủ phạm khi vô tình bước vào nơi diễn ra màn ám sát này. Hoặc nếu không phải Imu, Garling cũng có thể được xem là kẻ tình nghi cho việc đó, bởi hắn hoàn toàn có thể đến Elbaf theo một cách tương tự và thực hiện hành vi thủ tiêu rồi rời đi. Điều đó giải thích tại sao vị tân thủ lĩnh thánh hiệp sĩ chính là kẻ giống Shanks trong lần đầu tiên thực hiện nhiệm vụ mới, lại chẳng biết tí thông tin gì về vị trí của Loki, bởi vốn dĩ đến Garling cũng chẳng có được thông tin này. Để rồi người phụ nữ bí ẩn phải thực hiện màn tra khảo bằng cách ném một loạt thứ gì đó vào một trong số hai người khổng lồ, khiến anh ta ngã xuống và kêu đau đớn. Nhìn vào những khung tranh, ta có thể thấy đòn tấn công liên quan đến những sợi vải hay thứ gì đó tương tự, cũng khiến người khổng lồ gãy xương nơi khúc chân bị quấn vào. Điều đó được thể hiện qua khung thoại có chữ crack là âm thanh đại diện cho sự gãy vỡ của một vật. Sau khi tra tấn vì cay cú khi không nhận được đáp án, người phụ nữ gằn giọng quát một cách đầy bề trên: Đầu của các ngươi ngước cao quá đấy, lũ ngu ngốc vô lễ. Từ khi nào mà các ngươi xem đó là một câu hỏi? Đó là mệnh lệnh của ta. Trả lời đi lũ khốn. Điều hài hước là dù đã nằm bẹp xuống sàn, nhưng cái đầu của người khổng lồ vẫn cao hơn cả người phụ nữ. Ta lại phải cay tập 2 rồi. Người khổng lồ còn lại chưa dính đòn bối rối, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trong những khung tranh này, khuôn mặt của kẻ đi cùng với người phụ nữ, người có vẻ giống Shanks trong chapter trước, không được lộ. Nhưng chúng ta có thể thấy một cán kiếm, giống như cán thanh Greyfawn của Shanks và cả của Garling. Có thể nói giả thuyết đây là người anh em sinh đôi của Shanks đã gần như chính xác, trừ khi có màn bó cua khét lẹt từ Oda nữa thôi. Hy vọng viễn cảnh đó sẽ không xảy ra. Chuyển sang khung cảnh chén chu chén anh ở Western Village. Bữa tiệc đã bắt đầu. Luffy và Usopp rất vui vì cuối cùng cũng đến Elbaf. Dory, Brogy, Kashi, Oimo và Hazardin đều bày tỏ lòng biết ơn với Luffy và băng của anh vì những gì họ đã làm ở Little Garden, Aeneas Lobby và Dressrosa. Họ khen Luffy đã là một hoàng đế thực thụ, cũng không quên nhắc về chiến công quẩy banh nóc ở Wano và thậm chí đã đánh bại cả Kaido lẫn Big Mom. Tất cả nâng chén chúc mừng cho tình bạn của họ. Đó là lý do tên chapter được đặt là chén rượu tình bạn. Các bợm nhậu đồng thanh, cạn chén rượu cho tình bạn với băng mũ rơm. Chúc mừng. Sau đó, một người khổng lồ có tên Stanson giới thiệu bản thân với Luffy và cậu đã nhận ra ông chính là người khổng lồ bị bắt tại Sabaody Archipelago. Stanson nói: Tôi cảm thấy đó là sự sắp đặt của số phận khi bọn tôi nghe nói băng của mình đã gia nhập dưới ngọn cờ của cậu. Một đoạn hồi tưởng ngắn về Stanson. Chúng ta được thấy cảnh lần đầu tiên anh ta xuất hiện tại Sabaody trong ký ức và Stanson cho biết thêm rằng anh là bạn thời thơ ấu của Hazardin. Đang lâng lâng hoài niệm thì màn xuất hiện có phần ảo ma Canada đã nói đầu video ập đến khi vị vô lão Zaru nhập tiệc. Khung giới thiệu của ông viết: Dâu núi Zaru, vị anh hùng của các chiến binh khổng lồ, đã may mắn không hẻo dưới tay Linh Linh, để rồi trở thành một trong những sinh vật sống thọ nhất trên thế giới, 408 tuổi. Điều độc lạ bình dương hơn là trên đầu ông lão đang tồn tại một thanh kiếm xuyên qua, dù vậy Zaru vẫn mò tới ngồi nhậu tỉnh bơ. Luffy trợn lòi cả mắt khi thấy sự ảo ma đó và la lớn: Cái quái gì vậy lão già? Một thanh kiếm đang xuyên qua đầu ông kìa. Zaru mặt vẫn tỉnh bơ nhưng có hơi chút đần đáp: Pojajaja. À, cái này hả? Phải nói cái mũ bảo hiểm này đáng đồng tiền bát gạo,
Nhờ nó mà ta đã không hẹo. Luffy vẫn sốc. Nhưng nó vẫn xuyên qua đầu lão mà. Cuối cùng là lời kết hoàn toàn hợp lý về biểu cảm của các nhân vật ở đoạn kết chapter. Một cú sốc kinh hoàng. Bạn nghĩ sao về màn bị thần chết bỏ quên của Ja Rule? Ông xứng đáng được phong làm chúa tể sống dai chứ? Comment nhé. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng